miếng thêm là hàng khổngទៀតcó thêm rồi rồi apa sama sana langsung saja mau langsung ke satu untuk takut saya có thể blog Yan ang menu. Habata ko lang sa amo. Nước lột cái mai còn ngọt mà
ôi nó là thôi làm đi cái cầu nữa ô bây giờ đặt màu tạm rồi để ta cho chia đôi sáng xong
ไป